Hello, xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube của mình. Tuần vừa rồi thì cũng khá là crazy đúng không? Mà mình đảm bảo là tất cả các bạn đều đã mua sắm rất là nhiều vào ngày Black Friday, rồi Cyber Monday, rồi cả một tuần sale. Thế nhưng mà mua sắm gì thì mua sắm, các bạn cũng nên để ý chi tiêu hầu bao của mình một chút nhá. Không thì cuối tháng là bị rỗng túi đấy. Nhân nói về vấn đề chi tiêu thì video của mình ngày hôm nay sẽ trả lời cho thắc mắc của rất nhiều bạn đang tìm hiểu về thông tin du học ở Ireland, muốn sang đây sống và làm việc. Thì các bạn đều có một câu hỏi chung là không biết là sinh hoạt phí ở Ireland như thế nào và cụ thể là Dublin như thế nào. Thì mình với kinh nghiệm là đã sống và làm việc ở đây hơn 5 năm thì hôm nay mình muốn được ngồi xuống và chia sẻ với các bạn xem thực tế là mỗi tháng mình chi tiêu bao nhiêu tiền. Như các bạn đã biết ý, thì theo như một khảo sát gần đây vào tháng 6 năm 2019, Dublin là thành phố đắt đỏ nhất của khu vực Eurozone. Eurozone thì tất nhiên là đã loại bỏ ra Anh này, rồi Thụy Sĩ, Thụy Điển, Na Uy, Đan Mạch là những nước đắt đỏ nhất rồi. Thế nhưng mà trong tất cả những thành phố còn lại của châu Âu thì Dublin là thành phố đắt đỏ nhất. Nghe thì có vẻ rất là đáng sợ đúng không? Nhất là với những bạn sang đây du học tự túc, hoặc là những bạn có học bổng bán phần thì các bạn vẫn phải cover một cái khoản tiền còn lại, hoặc những bạn sắp sửa sang đây sống và làm việc thì các bạn cũng chưa biết là cái nhu cầu sinh hoạt, cái mức sống ở đây, chi phí như thế nào là đủ, cần có những cái sự chuẩn bị nhất định về tinh thần cũng như là tài chính cho thời gian sắp tới. Thì mình qua Ireland vào năm 2014 là mình đi học thạc sĩ theo chương trình học bổng toàn phần của chính phủ Ireland, và trong khoảng thời gian một năm học ở Ireland thì hoàn toàn là mình không mất bất cứ một chi phí gì, bởi vì học bổng đã chi trả toàn bộ rồi. Thế nhưng mà sau đó thì mình ở lại Dublin làm việc, và từ đó cho đến bây giờ là hơn 4 năm mình đi làm ở đây. Thì đương nhiên là tất cả các khoản chi phí trong cuộc sống, nhà cửa, điện đóm, tàu xe, đi lại, ăn ở vân vân là đều mình phải lo hết và phải có những cái sự tính toán cho mình rồi. Tất nhiên là mỗi người thì có những cái nhu cầu riêng cũng như là có những cái tiêu chuẩn cuộc sống riêng, cho nên là những cái chia sẻ của mình ngày hôm nay thì nó chỉ mang tính chất tham khảo thôi. Với quan điểm của mình ý, thì mình quan niệm là sống là phải có sự hưởng thụ, cho nên là cái chi tiêu mà mình chi ra hàng tháng này là để đảm bảo cho mình có cuộc sống gọi là ở mức độ comfortable. Mình cũng đã hỏi han kinh nghiệm của rất nhiều những bạn bè cũng sống và làm việc ở đây, xem các bạn chi tiêu trung bình bao nhiêu mỗi tháng và vào những khoản nào. Cho nên mình nghĩ là cái con số mà mình chia sẻ sau đây cũng đại diện được cho khá các bạn rồi đấy. Thế bây giờ nếu như các bạn tò mò muốn biết là mình chi tiêu bao nhiêu tiền mỗi tháng thì hãy xem tiếp video này với mình nhé. Cái khoản tiền đầu tiên và cũng là cái khoản tiền không thể không nhắc đến là cái khoản đau đầu mệt mỏi, gọi là the pain in the ass, thì đó chính là tiền rent hay chính là tiền thuê nhà. Nếu như mà bạn nào mà chưa đến Dublin thì sẽ không thể tưởng tượng được là cái thị trường nhà ở đây nó kinh khủng như thế nào. Bởi vì là Dublin được biết đến là cái technology hub của châu Âu, cho nên là có rất nhiều những cái công ty về technology lớn, ví dụ như là Google, Facebook, Airbnb, LinkedIn vân vân là đều đặt trụ sở ở Dublin. Cho nên có rất nhiều những expat từ châu Á, châu Âu rồi Mỹ sang đây sống và làm việc. Đặc biệt là với tình hình Brexit hiện tại thì còn rất nhiều người ở Anh cũng di cư sang Ireland để làm việc nữa. Thế cho nên cái tình trạng nhà ở đây đã tệ lại càng tệ hơn, cung nhiều hơn cầu. Chưa nói đến giá cả thì việc tìm được nhà cũng đã là rất là may mắn mới tìm được nhà. Và người thuê nhà thì hầu như là không có một chút cái power nào để mà có thể negotiate giá hết. Cho nên là giá cả ở đây thì rất là khủng khiếp. Đấy là mình phải warning với các bạn trước. Tất nhiên là tùy theo cái nhu cầu của bạn cũng như là cái hoàn cảnh cá nhân thì các bạn có thể chọn được những cái nhà ở những cái vị trí khác nhau. Nếu như mà bạn muốn ở trung tâm này, muốn ở gần văn phòng này, muốn gần các cái public transport, muốn đi lại dễ dàng thì giá nó sẽ khác. Hoặc là tùy theo nhu cầu của bạn, bạn ở nhà riêng, ở studio thì giá nó sẽ khác so với việc là bạn thuê nhà và share với những người khác. Thì mình thấy đa phần các bạn ở đây sống làm việc trong một thời gian nhất định thì đều chọn cái phương án là thuê nhà và share cùng với những người khác. Và cái chi phí thuê nhà nếu như mà bạn ở tương đối là trung tâm ấy thì nó sẽ rơi vào cái khoảng từ 700 cho đến 900 euro một tháng, tùy theo địa điểm. Và cá nhân mình thì mình hiện tại đang chi trả 750 euro cho một phòng ngủ double bedroom.
Sau cái tiền nhà ấy, thì phải kể đến tiền bill, tức là tiền hóa đơn. Hóa đơn thì cũng giống như là ở Việt Nam ấy, khi mà bạn ở nhà thì bạn phải đóng tiền điện, tiền nước này, rồi các thứ hàng tháng người ta đến người ta thu và bạn phải trả. Thì ở đây cũng vậy, nhưng mà bạn thuê nhà thì bạn cũng phải chịu trách nhiệm đóng tất cả những cái khoản tiền này. Bạn phải đăng ký tài khoản và đóng tiền hàng tháng. Ở đây thì được cái là không mất tiền nước, thế nhưng mà ngoài ra thì bạn sẽ phải chi tiêu tiền điện này, rồi tiền heating tức là tiền hệ thống sưởi, rồi wifi, rồi TV license hàng năm nữa. Thì tất cả những khoản đấy add up vào, cộng thêm là nó cũng phụ thuộc vào thời tiết ở Ireland cũng tương đối là lạnh quanh năm. Mùa hè không thực sự là ấm, cho nên là bạn phải sử dụng nước nóng để tắm này, hoặc là sưởi thì có thể phải sử dụng khá là sớm, trước khi cả vào mùa đông, mùa thu cũng đã có khi có những ngày phải dùng sưởi rồi. Thì cái đó nó cũng ảnh hưởng đến cái tiền chi tiêu hàng tháng. Tùy theo mùa cũng như là tùy theo số người mà bạn share nhà cùng ấy, thì cái tiền này nó có thể tăng hay giảm. Nếu mà bạn sống riêng thì cái số tiền này có thể cao hơn. Thế nhưng mà mình hiện tại đang share với 2 người nữa ở trong nhà, cho nên là mỗi tháng thì mình đang chi trả trung bình là khoảng 70 euro một tháng cho tiền bill. Cái khoản thứ ba phải kể đến là tiền ăn. Tiền ăn thì theo mình là nó cũng không phải là đắt đỏ quá đâu nếu như mà bạn chịu khó nấu ăn ở nhà. Bởi vì là ở đây thì có rất là nhiều những cái siêu thị mà bán giá tương đối phải chăng. Cá nhân mình ý, thì mình nấu ăn hầu hết tất cả các ngày trong tuần. Và còn cuối tuần thì mình rất là thích được ra ngoài ăn hàng, thưởng thức các món mới, hoặc là gặp gỡ bạn bè, ăn uống cùng với nhau ấy, thì cái tiền này nó có thể cao hơn. Ở đây mình tính ra cho là mỗi tuần mình chi khoảng 40 euro để đi chợ. Thì một tháng sẽ là 160 euro. Thế nhưng mà tính thêm cả khoản tiền ăn ngoài vào cuối tuần nữa thì cứ cho là mình tiêu 300 euro vào tiền ăn mỗi tháng. Sau tiền ăn thì là tiền đi lại. Tiền đi lại thì rất may là mình đã trade off cái tiền nhà để đổi lấy cái tiền đi lại. Bởi vì là mình ở nhà tương đối là trung tâm, mà Dublin thì rất là nhỏ, cho nên là từ đây mình có thể đi bộ để đi làm này, mình có thể đi bộ để đi chợ này, rồi đi hầu hết là gặp gỡ giao lưu bạn bè ở trung tâm, cà phê, cà pháo là mình hoàn toàn có thể đi bộ được nếu mình muốn. Hơn nữa là mình còn có scooter và cái đó là sạc điện. Mình muốn đi những cái khoảng cách xa hơn một chút thì cũng hoàn toàn là không mất tiền. Thế cho nên là cái khoản tiền đi lại ở đây mình có thể nói là zero. Thế nhưng mà mình vẫn cho vào cái quỹ này là 20 euro tiền đi lại. Trong trường hợp là mình trời mưa trời gió này, hoặc là cuối tuần mình muốn đi thăm bạn bè, tụ tập ở đâu đó hơi xa xa, hoặc là đi đâu đó ở Dublin hơi xa xa một chút, thì mình vẫn cho vào đây để đi bus hoặc là đi train. Ngoài những cái chi phí chính và căn bản này ra thì phải kể đến những chi tiêu cá nhân. Một khoản tiền lớn mà với con gái bọn mình nó cũng tương đối là đáng kể, đó là tiền mua sắm. Mình không rõ là ở Việt Nam ấy, bình thường các bạn có một cái kế hoạch mua sắm là một tháng mình mua bao nhiêu lần hay là gì không? Mình thì mình không có. Nói chung là đi ra ngoài lâu lâu mà thấy váy vóc đẹp đẹp thì mình cũng mua. Mình cũng không tính toán là tháng này đã mua bao nhiêu lần rồi thì bây giờ không mua nữa, kiểu như vậy là mình không tính. Thế nhưng mà tùy theo nhu cầu mỗi người thì ở đây mình cứ tính trung bình là mỗi tháng mình bỏ vào 50 euro tiền mua sắm. Một khoản tiếp theo mà nhiều bạn hay quên không tính tới đó chính là tiền bảo hiểm y tế. Các bạn biết đấy, nếu mà sống ở nước ngoài ấy, mỗi một lần ốm đau bệnh tật mà phải vào bệnh viện hoặc là đi gặp bác sĩ thì là tiền nó đội lên rất là nhiều. Đặc biệt là những bạn mà không có bảo hiểm sang đây du học tự túc thì các bạn phải tính đến cái khoản tiền này. Hầu hết các công ty ở đây cũng đều có cái gói bảo hiểm cho nhân viên, chi trả từ 50% đến 75% chi phí khám chữa bệnh rồi. Trộm vía là mình cũng không ốm đau mấy, thế nhưng mà cứ cho là tháng nào cũng đi vào gặp GP một lần đi, thì mình cứ bỏ vào đấy là 20 đồng mỗi tháng. Khoản tiếp theo mà có thể là optional đối với nhiều bạn nhưng mà là a must đối với mình, đó là tiền đi tập gym. Ở đây thì cái phong trào thể dục thể thao rất là cao. Hầu hết mình thấy các bạn trẻ đều đến phòng gym tập thể dục và mua thẻ membership hết. Cá nhân mình ý, thì mình chia là 30 đồng mỗi tháng cho membership ở gym. Sang những khoản tiền vặt vãnh khác thì phải kể đến đó là tiền điện thoại. Bạn muốn có 4G, muốn có data để sử dụng trong hàng tháng thì bạn cũng phải đăng ký vào một cái mạng nào đó ở Ireland. Cái số tiền trung bình bạn phải chi trả hàng tháng cho nhà mạng là khoảng 20 euro. Rồi xong đến những cái khoản tiền hóa mỹ phẩm, ví dụ như là dầu gội này, sữa tắm này, kem đánh răng này, bàn chải này. Cá nhân mình ý thì mình có một quan điểm là mình không chi tiêu quá nhiều vào make up đâu, mà mình đầu tư nhiều hơn vào sản phẩm chăm sóc da. Bởi vì mình nghĩ là khi mà bạn chăm sóc da tốt rồi thì bạn sẽ không cần phải make up quá nhiều nữa. Mà thực ra thì cái sản phẩm chăm sóc da bạn mua một lần ý, thì bạn cũng sẽ phải dùng được ít nhất là 3 tháng. Thế cho nên là ở đây mình cứ phân bổ nó sẽ là rơi vào 30 đồng mỗi tháng cho cái sinh phí này.
Thế rồi để mà có được một cái cuộc sống gọi là vui vẻ, happy, hưởng thụ thì bạn cũng không thể quên được một cái khoản gọi là cho social life, tức là cho parties này, birthday này, night out này, cinema này. Trung bình mỗi tháng thì mình cũng đi bar, đi pub hoặc là đi xem phim khoảng độ 2 lần. Mỗi lần là 30 euro và 2 lần là 60 euro. Cái này thì nó hoàn toàn không bao gồm tiền ăn, bởi vì tiền ăn đã được bao gồm trong cái tiền ăn ngoài mà mình kể ra trước đấy rồi. Và cuối cùng thì mình có 100 euro để cho tất cả những cái khoản phát sinh vặt vãnh khác mà mình không thể biết đến được. Đấy, thế tóm lại tổng cộng là sau tất cả mỗi tháng trung bình mình chi tiêu là 1.450 euro. Con số này thì thực ra nó cũng chỉ là cái ước tính trung bình của mình thôi. Có những tháng mình tiêu nhiều hơn, có tháng mình tiêu ít hơn. Nhưng mà hy vọng là các bạn có thể dựa trên những con số này để có được những cái tính toán cho bản thân mình. Thì đấy, vừa rồi là chia sẻ của mình về tất cả những thứ mà mình chi tiêu trung bình mỗi tháng ở Dublin. Cũng phải nói thêm là cái chi phí này không bao gồm chi tiêu cho việc du lịch. Bởi vì du lịch thì nó cũng khá là vô cùng để mà ước tính và nó phụ thuộc vào mỗi người và nó là optional. Cá nhân mình thì mình rất là thích đi du lịch, và mình dành một khoản tiền tương đối lớn vào việc đi du lịch. Mình cũng đi du lịch khá là thường xuyên, nhưng mà mình sẽ không include cái estimate này vào trong cái chi tiêu hàng tháng. Nếu như các bạn thấy video này thú vị và hữu ích thì có thể chia sẻ nó cho bạn bè, những bạn mà sắp sửa sang đây du học hoặc là sang đây sống và làm việc. Nếu như các bạn có bất cứ câu hỏi hay là gợi ý gì thì hãy để lại comment ở phía dưới video này cho mình biết nhé. Đăng ký kênh của mình bởi vì mình sẽ còn trở lại với rất là nhiều video nữa. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video của mình. Chúc các bạn có một cuối tuần vui vẻ và hẹn gặp lại các bạn trong các video sau. Bye bye!